Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Xong Một Đời Không Uống. Tập 3. Gốc rễ của khổ đau là gì? Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhìn lại một niềm tin rất phổ biến, cho rằng tiền bạc, tình yêu hay thành công là nguồn gốc của hạnh phúc. Qua tinh thần Phật Pháp mà Đức Lama Zopa Rinpoche truyền dạy, người nghe được nhắc rằng những điều đó chỉ mang lại cảm giác dễ chịu tạm thời, chứ không thể tạo ra sự an ổn lâu dài. Khi hạnh phúc bị đặt sai cho, sự trống rỗng và bất mãn là điều khó tránh. Khi có người nói đến khổ đau, phần lớn đều chỉ tay ra bên ngoài. Người này làm mình tổn thương, hoàn cảnh kia khiến mình mệt mỏi. Cuộc đời không công bằng, số phận quá khắc nghiệt. Rất hiếm khi người ta dừng lại để hỏi một câu khác. Khổ này thật sự bắt đầu từ đâu? Không phải từ sự việc, mà từ chỗ nào trong chính mình. Trong bài giảng về cách làm cho cuộc đời trở nên hạnh phúc, Đức Lama Zopa Rinpoche, bạc Latma đáng kính của Phật Pháp Tây Tạng, không né tránh câu hỏi này. Ngài nói thẳng rằng, nếu không hiểu gốc rễ của khổ đau, con người sẽ chỉ lo xử lý phần ngon, và phần ngon thì có xử lý bao nhiêu cũng không hết, vì gốc vẫn còn nguyên. Theo Phật Pháp, khổ đau không phải là hình phạt, cũng không phải là điều gì đó sai trái. Khổ đau là kết quả tự nhiên của cách tâm vận hành, nhưng vì không hiểu tâm mình, con người mới thấy khổ như một điều bất công. Ngài Lama Zopa Rinpoche thường nhắc rằng, muốn hết khổ thì trước hết phải hiểu khổ sinh ra như thế nào, chứ không phải chạy trốn nó. Trong Phật Pháp, gốc rễ của khổ đau được nói đến qua 3 trạng thái tâm rất căn bản, thường được gọi là tham, sân và si. Với người mới học, 3 chữ này rất dễ bị hiểu lệch. Nhiều người nghe đến tham liền nghĩ đến tham tiền, nghe đến sân liền nghĩ đến giận dữ bộc phát, nghe đến si thì tưởng là ngu dốt. Nhưng thực ra, 3 trạng thái này vi tế hơn rất nhiều. Thấm trọng Phật Pháp không chỉ là muốn nhiều tiền hay nhiều vật chất. Tham là trạng thái tâm luôn hướng ra ngoài, luôn muốn nắm giữ, luôn nghĩ rằng nếu có thêm một chút nữa thì mình sẽ ổn. Tham có thể rất nhẹ, rất đồi thường, như mong người khác cư xử đúng ý mình, mong cuộc sống diễn ra theo kịch bản mình vẽ ra. Chính sự mong cầu đó khiến tâm không bao giờ được yên. Sân không chỉ là cơn giận dữ bùng phát. Sân còn là sự khó chịu ầm ĩ, sự chống đối, sự không chấp nhận điều đang xảy ra. Khi đời không như ý, tâm liền cố lại, phản kháng. Và ngay giây phút đó, khổ đã sinh ra. Đức Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, không phải người khác làm mình khổ, mà là tâm không chấp nhận thực tại, làm mình khổ. Si, hay còn gọi là vô minh, là trạng thái không thấy rõ bản chất của sự sống. Không thấy rằng mọi thứ đều thay đổi. Không thấy rằng cảm xúc đến rời đi. Không thấy rằng con người không thể kiểm soát mọi thứ. Chính vì không thấy, nên tâm mới tham. Vì thầm, nên khi không được, tâm mới sân. 3 trạng thái này nối tiếp nhau, tạo thành một vòng lặp khổ đau rất quen thuộc. Điều quan trọng mà Đức Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh là khổ đau không phải do người khác tạo ra cho mình. Người khác có thể nói một câu làm mình khó chịu, nhưng nếu trong tâm không có sân, câu nói đó sẽ trôi qua. Hoàn cảnh có thể không thuận lợi, nhưng nếu trong tâm không có tham mong mọi thứ phải theo ý mình, thì hoàn cảnh đó không biến thành khổ. Điều này rất dễ gây phản ứng với người mới nghe. Có người sẽ nghĩ rằng như vậy là đổ lỗi cho nạn nhân, là bắt con người phải chịu đựng. Nhưng Phật Pháp không dạy chịu đựng trong u mê. Phật Pháp dạy nhìn thẳng vào cơ chế sinh khổ, để không tự làm mình khổ thêm lần nữa. Đức Lama Zopa Rinpoche từng nói đại ý rằng, cùng một hoàn cảnh, nhưng người có tâm khác nhau sẽ có trải nghiệm khác nhau. Điều này không mang tính lý thuyết. Nó có thể thấy rất rõ trong đời sống hàng ngày. Có người gặp khó khăn thì oán trách, bất mãn ngày càng nặng nề. Có người gặp cùng hoàn cảnh đó, nhưng tâm họ mềm, họ chấp nhận, họ tìm cách chuyển hóa. Sự khác biệt không nằm ở hoàn cảnh,
mà nằm ở tâm. Trong Phật Pháp, việc nhận diện thầm, sân, si không nhằm để tự trách mình. Ngược lại, đó là bước đầu của sự tỉnh thức. Khi tâm thấy rõ, lúc này mình đang thấm, hoặc lúc này mình đang sân, thì sức mạnh của những trạng thái đó bắt đầu yếu đi. Không thấy thì bị lôi đi, thấy rồi thì có khoảng cách. Đức Lama Zopa Rinpoche thường nhắc rằng, nếu con người cứ mãi đổ lỗi cho bên ngoài, thì họ trao toàn bộ quyền làm chủ đời mình cho hoàn cảnh. Nhưng khi hiểu rằng gốc khổ nằm ở tâm, người ta bắt đầu lấy lại quyền đó. Không phải để kiểm soát mọi thứ, mà để không bị cuốn trôi. Tập này không nhằm nói rằng khổ đau sẽ biến mất ngay khi hiểu Phật Pháp, vì đời sống vốn vô thường. Nhưng khi hiểu được gốc rễ của khổ, con người không còn hoảng loạn, không còn thấy mình là nạn nhân của cuộc đời. Họ bắt đầu nhìn khổ như một dấu hiệu, nhắc mình quay về quan sát tâm. Theo tinh thần mà Đức Lama Zopa Rinpoche truyền dạy, sống một đời không uống không phải là sống không khổ, mà là không để khổ dẫn dắt cả cuộc đời mình. Khi con người bắt đầu nhận ra rằng tham, sân, si đang vận hành ra sao trong từng suy nghĩ, từng phản ứng nhỏ, thì ngay lúc đó, con đường chuyển hóa đã bắt đầu. Trong tập tiếp theo, hành trình sẽ dừng lại ở một điểm then chốt. Nếu đã thấy gốc khổ nằm ở tâm, thì phải bắt đầu từ đâu để chuyển hóa? Qua tinh thần Phật Pháp, người nghe sẽ được mời nhìn lại vai trò của tâm trong từng trải nghiệm sống. Và vì sao mọi con đường tìm kiếm hạnh phúc đều cần đi qua đây. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.